chậu nước bẩn, thau nước sạch và cái vòi voi. Hôm ấy Đức Phật thư thả dẫn Rao La đi trì bình khất thực. Ngài cẩn thận dặn dò chú Sa Di cách đi cách đứng, cách ôm bát đứng bên ngoài cửa nhà người, và nên nói lời phúc chúc như thế nào đối với thí chủ. Chỉ một đổi đường, thấy Rao La có vẻ thuần thục. Lúc dừng chân nơi một cội cây để nghỉ nắng, Đức Phật hỏi: khi đi bát như thế, tâm con đặt ở đâu? Rao La nói như trả bài: đặt chánh niệm trước mặt, bạch Đức Thế Tôn. Vậy là cứ nhìn trước mặt mà đi. Dạ thưa vâng. Đức Phật dừng lại một chút, rồi cùng bước song song với Rao La. Thế lỡ có viên đá dưới chân thì sao? Có thấy viên đá không? Dạ thấy chứ. Vậy khi thấy viên đá dưới chân, khi thì không còn chánh niệm trước mặt nữa hay sao? Thấy Rao La có vẻ lúng túng, Đức Phật mỉm cười: con hãy chú tâm nghe cho kỹ đây. Khi định thì chánh niệm an trú tâm một chỗ, một nơi, một đề mục. Ví dụ hơi thở, ví dụ các kasina. Khi tuệ thì hằng tỉnh thức sáng suốt trong ngoài. Khi trong định có tuệ thì không những tâm được an trú mà còn quan sát được cả mọi duyên khởi. Khi trong tuệ có định thì luôn tỉnh thức sáng suốt, và không có một pháp trần nào lay động tâm về ấy. Con có nắm được 4 trường hợp ấy không Rao La? Dạ, tuy hơi rắc rối nhưng đệ tử thuộc rồi. Nó rắc rối thật, lại khó hiểu nữa. Chỉ cần thuộc thôi. Nhưng câu hỏi này thì cũng không dễ dàng. Vậy khi đi bát như thế này, chúng ta nên sử dụng trường hợp nào trong 4 trường hợp ấy? Rao La suy nghĩ một chút. Dạ thưa, dùng cái trong tuệ có định. Đúng. Đức Phật cười vui rồi nói: tuy nhiên giả dụ Như Lai vẫn chú tâm trong từng bước đi, nhưng Như Lai vẫn quan sát được mọi sự xảy ra chung quanh thì sao? Thưa, trong trường hợp này thì phải dùng cái trong định có tuệ. Khá lắm này Rao La. Tuy nhiên con phải học hỏi thêm nhiều điều này nữa. Khi đi trì bình khất thực như thế này, nếu trong giai đoạn ta đang tu tập thiền quán thì nên sử dụng trường hợp tuệ có định, để cho tuệ quán chiếu được tiếp diễn liên tục. Nếu trong giai đoạn ta đang tu tập thiền định thì nên sử dụng định có tuệ, để cho tâm an trú được dính khích liên tục. Con có hiểu không? Nội dung của giáo pháp trong cuộc đối thoại này rất cao siêu, chỉ dành cho những sa môn lâu năm trong tu tập. Nhưng với cách giảng giải cụ thể và cô động như thế, giảng đi giảng lại nhiều lần, Đức Phật trang bị cho Rao La một sở học căn bản nhất, những tinh yếu cốt lõi nhất. Buổi trưa, Đức Phật ghé khu vườn Ambalatika. Có khá nhiều tỳ khưu tá túc ở đây để độ thực và nghỉ trưa. Chư tăng tìm đến đảnh lễ thăm hỏi. Ngồi xuống một bên, Đức Phật giáo giới sách tấn vài lời, rồi Ngài bảo là cần có thời gian với Rao La. Khi mọi người ra về hết, Sa Di Rao La nhanh nhẹn bưng một chậu nước cho Ngài rửa chân, rồi đứng hầu một bên. Xong nhìn chậu nước bẩn, Đức Phật nói: nước bẩn này có còn dùng được không Rao La? Thưa, chẳng dùng được nữa. Cũng vậy, đây là một bài học để chiêm nghiệm, để giác ngộ. Con người mà có tâm bẩn cũng y thế, chẳng dùng được nữa, đổ đi thôi. Nói xong, Đức Phật đổ nước trong chậu, còn chừa một ít. Còn một chút nước bẩn thế nào Rao La, có dùng được không? Cũng không được, dù một ít. Cũng vậy, này Rao La, đây cũng là bài học để chiêm nghiệm, để giác ngộ. Cái tâm của con người dẫu chỉ bẩn một ít cũng không dùng được. Đức Phật nhìn chú bé dịu dàng nói tiếp: cái gì làm cho tâm chúng sanh trở nên dơ bẩn Rao La có biết không? Thưa, kẻ ác hạnh ác giới, kẻ không có năm giới, bạch Đức Thế Tôn. Đúng vậy, Đức Phật gật đầu. Vậy trong 5 giới ấy, con thấy khó nhất là giới nào? Giới nào là khó giữ nhất? Thưa, giới nào con cũng giữ được, riêng giới nói dối, vọng ngữ thì... Đức Phật mỉm cười: thỉnh thoảng con bị lũng, bị rách giới ấy phải không Rao La? Chú Sa Di đỏ mặt, lúng túng một hồi rồi bản lẻn gật đầu. Đức Phật lấy ngón tay trỏ gõ nhẹ nhẹ vào đầu chú bé. Vậy là tâm con bẩn rồi. Dẫu nói dối một ít cũng bẩn rồi.
cái đầu này có thấy ra điều đó không Raula? Dạ, cái đầu của đệ tử đã hiểu rõ rồi. Đức Phật đổ hết nước trong chậu. Nhìn cái chậu không, Đức Phật nói, có vẻ hỏi bâng quơ. Nhìn cái chậu không này, chẳng biết nó dạy ta bài học nào nữa không đây? Dạ, có chứ, Raula mau mắn đáp. Nước bẩn không dùng được, thì cái chậu đựng nước bẩn ấy cũng phải cọ rửa cho sạch. Con lại nói đúng nữa. Vậy đây là bài học tiếp theo. Không những chỉ nói dối, mà cái tâm đựng cái bẩn ấy như biếng nhác, ngủ ngày, ham chơi ăn nhiều cũng phải được cọ rửa kỹ càng cho sạch sẽ mới dùng được, mới trở thành người tốt được. Dạ, đệ tử hiểu. Còn có bài học nào nữa nơi cái chậu ấy không, Raula? Raula nhăn trán. Đức Phật gợi ý. Khi chỉ một người ngu, một người vô tích sự, một người mà trong óc không có gì, chỉ biết ăn no đầy bụng, ngủ ly bì sát thân, thích khoái kiếm tìm ngũ dục. Ngôn ngữ bình dân xứ này chế nhạo họ là rễ không, người rỗng không này Raula. Kẻ rỗng không, người rỗng không này Raula. Đệ tử hiểu rồi. Một người mà không biết kiếm tìm tích lũy một thiện pháp nào, không chịu khó học hỏi những điều hay tốt, thì sẽ bị người đời cười chê là kẻ rỗng không như thế. Đức Phật khen giỏi. Rồi Ngài lật úp cái chậu lại. Nếu cái chậu úp lại thì ta sẽ học được bài học gì? Thưa, cái chậu lật úp thì không dùng nữa, bên trong tối tăm, đấy là bài học. Chính xác, Đức Phật tiếp lời. Khi con người mà quá xấu xa, quá dơ bẩn, quá nhiều ác giới ác hạnh, cứng đầu, ngu si tà kiến, thì cái tâm ấy cũng bị lật úp rồi, không dùng được nữa. Không có ánh sáng trí tuệ nào có thể lọt vào đấy được. Chúng sẽ sống mãi trong cõi tối tăm. Vậy con đừng làm cái chậu lật úp nhé, Raula. Raula lạnh toát cả người, chú lắp bắp. Dạ, đệ tử sẽ cố gắng nhiều hơn nữa. Sau khi tịnh chỉ, vừa mở mắt, Đức Phật thấy bên cạnh có một chậu thau nước trong vắt và một chiếc khăn trắng. Chú bé Sa Di còn đang ngồi thiền bên cạnh. Hình ảnh ấy đẹp quá, Đức Phật hoan hỷ ngắm nhìn mãi, đúng là một tiểu thiên thần. Đợi Raula xả thiền, Đức Phật chỉ vào thau đựng nước. Cái thau đồng ở đâu mà trông cao sang và quý trọng quá vậy? Của hoàng gia dân cúng cho chư tăng, bạch Đức Thế Tôn. Đức Phật gật đầu rồi tấm tắc. Nước cũng trong quá nhỉ, chắc có giếng nước tốt. Dạ, giếng có mạch đá nên trong, ngọt và mát lạnh. Thánh y Chivaka dân cúng và khuyên chư tăng nên lưu tâm đến chuyện uống nước. Đức Phật chuyển mạch câu chuyện. Cái thau sạch quý là đựng nước trong ngọt, mát lạnh, ai trong cũng thích mắt, cũng muốn uống, có phải vậy không Raula? Dạ phải. Cũng vậy, khi tâm ta sạch và quý, rồi đựng bên trong những đức tính, những phẩm hạnh trong lành mát, thì ai cũng mến, cũng trọng, ai cũng hoan hỷ, ai cũng muốn thân cận, kể cả chư thiên và loài người. Raula chăm chú lắng nghe bài học quý giá. Đức Phật chỉ tay vào thau nước. Hãy quan sát thau nước này Raula. Dạ. Thau nước ấy không những trong mà còn lặng nữa, có phải thế không? Tâm trí ta cũng vậy. Trí trong nên ta mới sáng suốt, tâm lặng nên cáu bợn mới lặng chìm tận đáy. Trí trong là tuệ, tâm lặng là định. Từ cái thau nước mà ta cũng rút ra được bài học về định tuệ đấy, Raula. Dạ, thật hay quá là hay. Còn nữa Raula, cũng nhờ trong và lặng ấy ta còn soi mặt được đấy. Con hãy soi mặt thử xem. Raula soi mặt, Đức Phật nói thoảng bên tai. Thấy rõ cả từng sợi tóc lông mi, có phải thế không? Dạ. Cũng vậy, khi có định và tuệ rồi, ta có thể thường trực soi chiếu nội tâm, và có thể thấy rõ cả những lăng tăng li ti, cáu bận phiền não. Vậy cái xấu, cái bẩn nào trong tâm cũng thấy rõ được cả, phải vậy không Rahula? Quả là thế, bạch Đức Thế Tôn. Buổi chiều lúc mát trời, Đức Phật và Rahula trở về Trúc Lâm. Trên đường đi họ gặp một đoàn voi, con nào con ấy to lớn hùng dũng, với những bước đi đỉnh đạt oai nghiêm.
Chúng đi trật tự, giữ khoảng cách đều đặn, thẳng hàng, thẳng lớp, không nhìn ngược, không nhìn xiên. Trên đầu voi từng viên nài trang bị quân phục chiến sĩ, tay cầm búa, khiển voi lấp lánh. Thoáng nhìn Đức Phật biết đấy là đoàn binh chiến tượng đã được huấn luyện kỹ càng, có nhiệm vụ bảo vệ hoàn thành, đôi khi còn để làm chiến sĩ tiên phong xung trận. Bước tránh vào một công viên, Đức Phật rồi hỏi Rao La: khi ra chiến trận, những chú voi chiến sĩ này sử dụng cái gì mà chiến đấu, con có biết không? Thưa, có lẽ là cái vòi, vì đệ tử thấy chúng ăn mía bằng vòi, hút nước, giỡn nước bằng vòi, và nhổ cây, quật gốc, bẻ cành cũng bằng vòi. Đúng vậy. Thế nhỡ cái vòi bị thương tích thì sao? Thưa, bị thương là hỏng, là phải vào bệnh viện thú của hoàng gia để chữa trị. Vậy nó phải biết cách bảo vệ cái vòi của mình, chính là bảo vệ mạng sống của mình, phải vậy không? Dạ, đúng vậy. Này Rao La, khi lâm trận, những chú voi chiến sĩ chúng ta sử dụng tất cả mọi vũ khí tự thân có được. Nó dùng vòi, dùng hai chân trước, dùng hai chân sau, dùng phần thân trước, dùng phần thân sau, dùng ngà, dùng đầu, và dùng cả đuôi. Tất cả vũ khí tự thân ấy, cái nào bị thương, bị tật cũng được, nhưng cái vòi thì đừng để bị thương. Tại sao vậy? Vì ăn, vì uống, vì thở đều ở nơi cái vòi cả. Cái vòi mà tử thương thì voi như bị tước đoạt mạng sống. Vậy với giá nào, con voi cũng phải bảo vệ cẩn mật cái vòi của mình. Vậy hỏng vòi là hỏng tất cả, đúng vậy. Khi lâm trận, con voi sẵn sàng hứng chịu hàng trăm hàng ngàn lần tên ngọn giáo. Cho dẫu cái đầu, cái đuôi, cái tai, cái lưng, cái bụng có bị thương, mà cái vòi chưa bị thương, thì con voi vẫn còn là một chiến sĩ, còn có khả năng kiên cường và dũng mãnh. Nhưng nếu cái vòi mà bị thương là coi như bỏ. Cũng vậy, một tỳ khưu trong giáo pháp của Như Lai sống giữa cuộc đời, khi còn hệ lụy bởi cái ăn, cái mặc, cái ở, cái ngủ nghỉ, thì cũng phải hứng chịu hàng trăm hàng ngàn lời chê bai sỉ nhục, vu khống mạ lị, đàm tiếu, cạnh khóe soi mói, lẫn ác tâm ác ý, nhiều cạm bẫy gai trong không lường được của thế gian. Tuy nhiên tỳ khưu ấy, cho dẫu cái bụng có bị thương vì thiếu vật thực, cái da có bị thương vì y áo không đủ ấm, cái lưng có bị thương vì nằm đất nằm cây, cái tai có bị thương vì ác ngôn sàm ngôn của kẻ thế, cái chân cái tay có bị thương vì ốm o gầy mòn, cái mặt có bị thương vì nắng mưa sương gió. Nhưng mà cái tâm chưa bị thương là chưa sao cả. Cái gì cũng bị thương, nhưng cái tâm mà chưa bị thương thì tỳ khưu ấy vẫn tồn tại dũng mãnh trong giáo pháp của Như Lai. Còn cái tâm mà bị thương rồi thì coi chừng cái mạng sống phạm hạnh của vị ấy sẽ không còn nữa. Vậy nếu con voi biết bảo trọng cái vòi của nó như thế nào, thì con cũng phải biết bảo trọng cái tâm mình như thế ấy, này Rahula. Bài học này quả thật là thấm thía tận ruột gan. Saji Raula nghĩ rằng ai mà đã nghe rồi một lần thì suốt đời cũng không thể quên được câu chuyện về cái chậu nước bẩn, cái thau nước trong và cái vòi voi này. Ôi cái tâm Raula lẩm bẩm, không thấy mày ở đâu mà cái gì ở đâu, vui khổ gì cũng bởi mày mà ra cả.